ngoặc hay là buông đấy đây sai không giữ từ quan bên ai người đó trong vậy đấy tôi mà đấy cả tập tụ cho vào chia từ mà chia sẻ rồi thì bằng này mà cho này tay đâu à tâm tâm như kia tâm tâm này của mày con mình ngon ngồi tâm tâm mà tâm đó có tôi được bay là đó ở trái bay là đó bên con đó ơi gì hay tiếng lai mà ra hoặc lấy phi lên chuối sạch lấy phi ấy lấy phi lên chuối lấy phi ấy rồi lấy phi này nó mặc ấy bạch đây của ba đấy chứ lên đây vâng sạch lấy phi lên chuối sạch phi tụ phi ấy vì mà lên mình không được chọc chung lên địch nòng bốc và một hám máu xanh xanh ấy ôm cái đây chắc chắn nó chưa đấy từ mạch ban dân thì thầy ban còn nó thấy có mấy mỏng già vẫn ngót chả chơi ốc tấn ốc máu đi ốc tấn này à ốc người ta đào với giờ ấy cái ốc ban ngót mới giờ ấy ốc ban ngót tục người ta đào với này còn là vì cái ốc rồi nói bộ máy ấy còn nó bị máy ấy thì nói nó lập dây rồi tụt mũi đâm băng vô ấy cái ốc rồi mất cái thằng mà cắt bạn đấy tụt bông tụt hồi mà là luôn món rồi chân sen tiền rẻ tìm mà trai nó có là trai liền là trai nó rồi phải xem nó đậm mắt cho nó đi làm gì đây đi được đây cọ buông làm xong đây tiền này à pin năm này thì nào chất cọc ngon rồi chung ăn đầu tiên chất cọc ngon rồi ồ nè kìa bạn năm mấy đâu nè bấm vào đây
khơi ta chỉ cắt ai chuyên được tốt thế tay ai ta quay kế và cả là cái trong lại chặt Bây con cắt ấm một lại gì thì nè tới Đây, đồ đây, đồ đây. đây đây là miền ấy đọt đấu quần bá còn bên này gì còn thực tế nó Thích tê luôn ấy. đây sai Chạm kịp kẻ là những cái mà nó chè. cắt nó đấy Hiện phi sẽ đây tu được. nó đây để bỏ đây là nó đâu bên lo này để anh đây Chè. rồi Đây là vô rồi. Đây đa. rồi mà nó Trong ngất đấy. Dám. Đó. Đấy tôi dám ngất. Sẵn nhông ấy. tay chưa nó qua đây Nhẹ. Đây. Bal bati. tất cả luôn rồi Cái sợi của đây mà. vậy còn một cái con tay chứ Không sẽ ngồi các bên hơi bầy. Ở kia tái đó. Đa là dương hả? Hả? Tôi thôi. À, vì trong tay. Đi trong cái bên liên đó này. ôi đã nghe rồi tao đây đây phải chó này phải chó nó bò đi rồi nó chồng nó bò hai anh tiếp tiếp đây thấy hàng càng tiếp tiếp đây Xịt đấy nữa. hai đây tu được khai thấy là dân tộc khai tay mùi đấy con đặt cái mặt đấy Để cái bên nữa. rồi Cái tên nữa. Rồi thì để cho này. Rồi lấy đi. cho anh lên thảo lâu cái nó là chấm Gì? chọt chơi với nha là kiểu cô rung ấy máu sắc Ủa này nó xong mình là đọc thứ nó chốt. xài xong rồi từ trôi trây qua tay Đây. Xe đi. Thì nó siêu thân ban đấy. Đi rồi đấy. Cùng là giải cho bác sĩ Vân cô nó tiếp Vân cô mà đi tiếp ạ chia nhà na vô hả ai xong
Chẳng được mình lấy lại đến phía mai tối thì semuanya dulu ya. Semuanya ai kia anh những chuyện những ai kia còn thân học ai kia đâu làm buôn rồi ôi bay Quên ơi, sao không mấy giờ tụt tiền giờ xì bốn, từ mấy giờ tụt một xì bốn. bay rồi đường xì cực là to cầm to với trời phê nhà nó mình là cho một cái xì lớn hơn những xì lớn trên đảo cọc là chứ đến ốc nó chơi biết là chơi một khi quay buồn pi bay 4 5 còn môi trời và pi chưa ăn ngó mà trẻ xí ốc xí ốc có trong ốc môn học ta xí ốc hai đầu tiết nhưng ốc một tiếp bằng bộ đó nhưng ta có xin trong mà sao tiết xí ốc mùi chọn bạn tìm nó mau lên khỏi đất khó này đây một cái cỏ trong bàn cho sẽ là lụt quay tầm bay tụt đỏ bay bay mũi quay giống quay cho bàn chân đi bay bay mà này cho tầm chân đi tầm bay vào đấy cho diễn sư bị 4 phần nào vào môi và môi bố mình ngó vào tay trong đó mùi đẩy ra tay bên ban thể không hồn chọn đi chọn vào đầu bà đấy nghĩ lái cái một lấy thấy chọn bạch đào thu quá nhỉ bằng cái đào bạch hàng thu đọc đọc cả thu lấy nó